Một chương trình truyền hình thực tế được so sánh với Squid Game vì độ khó cũng như độ đối đầu quá cao. Tất cả những người tham gia cuộc thi đều mang trong mình thể chất khỏe hơn trâu và một thân hình vạm vỡ như thú dữ. Mọi người phải liên tục đối đầu nhau trong nhiều thử thách lớn nhỏ khác nhau để tìm ra người mạnh nhất. Những thử thách này đều để mọi người so đo về sức mạnh, sự cân bằng, sự nhanh nhẹn, sức bền, ý chí và chiến lược của mỗi người. Người đi đến cuối con đường sẽ được ẵm về phần thưởng siêu to khổng lồ lên đến 300 triệu won. Liệu ai sẽ là con quái thú có đủ bản lĩnh vượt qua 99 người còn lại để ôm về giải thưởng khổng lồ này? Nếu bạn cảm thấy trò chơi con mực là một bộ phim sống còn đỉnh của chóp thì đây là phiên bản đời thực của nó. Chương trình thực tế lần này quy tụ 100 người được biết đến là những người mạnh nhất Hàn Quốc. Những người có mặt tại đây không phân biệt giới tính, màu da, tuổi tác hay nghề nghiệp. Chỉ cần biết người giành chiến thắng cuối cùng sẽ nhận được một phần thưởng siêu to khổng lồ lên đến 300 triệu won, cũng tức là 5,5 tỷ Việt Nam đồng đó mấy ní. Các cụ xưa đã dạy đừng xem mặt mà bắt hình dong. Vậy nên các bạn đừng thấy một vài người ở đây nhìn có vẻ nhỏ con mà khinh thường. Điển hình như chàng thanh niên nhìn khá nhỏ con này. Nhìn anh nhỏ con là vậy nhưng anh đã rất nhiều lần ôm về huy chương vàng trong các cuộc thi thể thao. Thằng nào lao nháo là anh cho chim cút về ao làng luôn. Theo những gì đã tìm hiểu chúng tôi biết anh đã từng tham gia đội lính đặc chủng suốt 11 năm ròng. Trong những năm đó anh từng đạt giải quán quân trong một cuộc thi thể thao do đội lính cứu hỏa Hàn Quốc tổ chức. Người đàn ông múi nhiều hơn cả sầu riêng này là một vận động viên chuyên nghiệp khi đã vô số lần đạt giải quán quân. Người lơ ngơ vừa mới bước vào lại là một anh lính bắn tỉa chuyên nghiệp. Những người đăng ký tham gia chương trình đại đa số là vận động viên thể hình hay vận động viên đô vật. Ngoài nam giới thì cũng có rất nhiều chị em phụ nữ đăng ký tham gia. Ví dụ như chị đẹp đây là một đô vật tiếng tăm lẫy lừng của đội tuyển Hàn Quốc. Ngoài ra còn có những người nổi tiếng với thân hình chỉ cần nhìn thôi đã chảy nước miếng. Ngay cả anh Vũ Công từng tham gia một chương trình hẹn hò nổi tiếng nào đó cũng có mặt tại đây. Đến khi nhìn thấy cô hot girl của đội cổ vũ, các anh trai có mặt ở đây đều thầm cầu nguyện cho cô, mong cô có thể vững tay trèo để gắng gượng lâu một chút. Khi thấy một nữ diễn viên xinh đẹp mảnh mai bước vào sân khấu, trong đầu mấy anh trai lại bắt đầu xuất hiện một vạn câu hỏi: vì sao? Liệu mình đang tham gia chương trình truyền hình thực tế thể hiện sức khỏe hay chương trình hẹn hò lứa đôi đây ta? Người đàn ông to như hộ pháp vừa mới bước vào là một vận động viên của bộ môn vật tay, nhưng có nằm mơ cũng không ai ngờ anh ta sẽ là một trong những người bị loại đầu tiên. Từ xa nhìn thấy một cặp vợ chồng là hot tiktoker chậm chậm bước vào, anh chàng ngoại quốc tóc vàng bỗng ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Anh thầm cảm thán lựa chọn tham gia cuộc thi này có lẽ là sai lầm lớn nhất đời anh. Nhìn chị gái mang vẻ đẹp ngọt ngào này đáng yêu là vậy nhưng chị lại là một vận động viên đấu vật đó nha. Tới khi một ông chú nhìn có vẻ đã già nhưng lại vô cùng khỏe khoắn bước ra, mọi người đều ngoan ngoãn tới bắt tay chào hỏi. Nhìn mặt của chú thôi mà ai cũng thấy sát khí đằng đằng hết cả rồi. Nhưng tất cả mọi người tỏ ra e sợ như vậy cũng là vì có lý do chính đáng. Bởi ta nói ông chú vừa vào là một vận động viên đối kháng tiếng tăm lẫy lừng ai ai cũng biết. Chưa dừng lại ở đó, chàng trai mang nét mặt thư sinh vừa mới bước vào cũng không phải dạng vừa đâu đậu vừa giang. Nhìn cái nét thư sinh dễ bắt nạt vậy thôi nhưng cậu lại là nhà vô địch taekwondo cấp thế giới đó nha. Anh chàng vừa bước vào đã bẻ khớp tay răng rắc để thể hiện bản lĩnh là thành viên của một nhóm nhảy. Ai nhìn cũng lo lắng một ngày anh ta không vui sẽ bẩy cong xương mình như vậy. Cho những ai chưa biết thì anh chính là biên đạo cho vai zombie của phim Chuyến tàu sinh tử. Người cuối cùng bước vào sàn đấu là người đã giành được huy chương vàng tại Thế vận hội Olympic mùa đông. Sau khi mọi người đã có mặt đông đủ, tất cả đều bước tới trước bức tượng điêu khắc của mình rồi thay đồng phục chương trình đã chuẩn bị từ trước. Kể từ giây phút đó, trò chơi sinh tử chính thức bắt đầu. Tổng cộng có tất cả 5 vòng thi lớn nhỏ. Người có thể kiên trì đến cuối cùng sẽ mang về cho mình phần thưởng có giá trị lên tới 300 triệu won. Đương nhiên độ khó của những thử thách này cũng vô cùng cao. Ngay trong ngày đầu tiên số người bị loại đã nhiều như lá rụng mùa thu. Nhưng trước khi trò chơi bắt đầu, tất cả thí sinh đều phải khởi động kỹ càng. Mỗi người sẽ phải treo mình lơ lửng trên xà đơn để xem sức chịu đựng của họ đến đâu. Mặc dù ở bước này thì chưa có ai bị out trình, nhưng ban tổ chức sẽ dựa vào sức bền của mỗi người để đánh số thứ tự. Sức chịu đựng càng cao thì quyền lợi được hưởng càng hấp dẫn. Trước khi tiến hành thử thách khởi động, người chơi được chia làm 2 nhóm nhỏ. Nhìn thấy thanh xà đang dần hạ xuống, nhiều người bày ra nét mặt hưng phấn chờ mong. Nhưng bên cạnh đó thì cũng có những người căng thẳng đến tột độ. Tiếng chuông báo hiệu vang lên, tất cả mọi người đều đu lơ lửng trên thanh xà ban tổ chức đã chuẩn bị sẵn. Lúc này nền đất dưới chân họ bỗng tách ra làm đôi. Nhìn thấy vũng nước bên dưới, một anh chàng tóc hơi xoăn không nhịn được mà thốt lên 2 từ đậu má. Mặc dù không muốn nhưng nhìn cảnh tượng trước mắt không ai là không thể chửi thề. Xà đơn dần nâng lên cao, đã có người rơi xuống vũng nước. Tất cả những người có mặt đều nhìn anh chàng đó với ánh mắt khinh bỉ đến tột cùng. Nhưng nào ai biết rằng đây lại là cách để anh giữ thể lực cho những vòng thi tiếp theo. Đồng hồ vẫn cứ quay, thời gian vẫn cứ trôi. Cứ vài giây lại có một người rơi xuống. Trong vòng này cân nặng cũng là một yếu tố quan trọng để quyết định bạn có thể kiên trì được bao lâu. Nhìn bà chị này nghe vẻ cũng sắp không gắng gượng được nữa. Nhìn tư thế của bà chị, chúng ta cũng có thể rút kinh nghiệm cho bản thân. Khi treo lơ lửng trên xà, bạn cần phải dùng hết công lực của 2 cùi trỏ để có thể giữ cân bằng lâu hơn. Thời gian thấm thoát trôi qua, anh chàng này quả không hổ danh là những vận động viên chuyên nghiệp. Nhìn anh lúc này vẫn vô cùng thoải mái. Không những vậy, anh còn liên tục thay đổi tư thế cho đa dạng hơn. Trong khi đó, mặt của những thí sinh khác đã nhăn như khỉ ăn ớt. Ai ai cũng gồng hết sức bình sinh gắng gượng thầm cổ vũ cho bản thân. 3 phút đã trôi qua, những người rơi xuống hồ nước lúc này đã nhiều như lá đa. Không can tâm khi phải thất bại trước quá nhiều người, nữ vận động viên đô vật này đã hét lên một tiếng thật lớn trước khi thả tay. Đã 4 phút rưỡi kể từ khi tiếng chuông báo hiệu reo vang.
Ngay đến cả ông chú chuyên đấu võ đối kháng cũng đã hết chịu nổi mà rơi thẳng xuống nước. Những người ở dưới nước không ngừng hô hoán cổ vũ cho những người còn gắng gượng được ở phía trên. Ai ai cũng vô cùng nể phục hai chị gái vẫn cố gắng bám trụ đến giờ phút này. Nhìn cô chị phía trước cô em phía sau lập tức học lỏm tư thế mới mà đưa tay ôm lấy bắp đùi. Mặc dù đã cố gắng rất nhiều nhưng cô em cũng chẳng thể kiên trì thêm bao lâu. Cuối cùng cô vẫn cứ là rơi xuống nước. Thời gian trôi nhanh như đi xe đạp đứt phanh. Lúc này trên xà ngang chỉ còn lại vỏn vẹn 6 người. 9 phút dòng dã trôi qua anh chàng ngoại quốc cũng không thể gắng gượng thêm được nữa. Nhìn thấy đối thủ vẫn bình chân như vậy, anh chàng vận động viên cũng chọn cách bỏ cuộc. Người tiếp theo sẽ rơi xuống nước chính là tuyển thủ múa cột. Nghe cô gái duy nhất còn bám trụ được đến giờ phút này cầu xin, anh quyết định tự thả mình xuống dòng nước lạnh. Vì nhường phụ nữ chân yếu tay mềm mà anh chấp nhận an phận với hạng 4. Cũng nhờ vậy mà chị gái thường xuyên tập gym này đã lấy được hạng 3 cho mình. Cuối cùng trên sàn đấu chỉ còn lại 2 người. Một người đã công tác lâu năm trong Hải quân Hàn Quốc và người còn lại là một anh chàng vận động viên. Nhìn thấy đối phương vẫn đứng vững như tượng, anh chàng vận động viên quyết định di chuyển để ngắm nhìn sắc mặt đối phương. Nhưng để vượt qua quãng đường dài tới đó anh cần tiêu hao khá thể lực. 15 phút trôi qua, cả hai người đều hiểu rõ nếu như lúc này rơi xuống nhận được hạng 2 thì chẳng có ý nghĩa gì. Lúc này anh chàng vận động viên có chút sốt ruột, hai tay bám không chắc người treo lơ lửng trên xà. Tới lúc này thắng thua đã rất rõ ràng. Những người phía dưới liên tục cổ vũ anh chàng vận động viên, mà anh chàng này cũng không phụ sự kỳ vọng của mọi người. Anh làm một động tác khiến tất cả mọi người trợn tròn mắt. Giỏi quá đi, không hổ danh là vận động viên giành được huy chương vàng Olympic. Những người chơi khác lập tức vỗ tay cổ vũ anh, mà lúc này hai người bên trên đang thở hổn hển nên cơ thể cũng không ngừng run rẩy. Tất cả như đang chứng minh cho mọi người thấy trò chơi này không liệt đến nhường nào. Cuối cùng anh chàng vận động viên đã chạm đến giới hạn của mình nên rơi xuống nước trước. Nhìn thấy vậy, huấn luyện viên cứ tưởng mình đã nắm chắc phần thắng trong tay. Để giữ thể lực anh cũng buông tay cho mình rơi xuống. Nhưng không ngờ rằng ở nhóm thứ hai có người còn kiên trì được lâu hơn cả huấn luyện viên. Đây là một trận thi đấu có giải thưởng lên tới 300 triệu won. Cho dù Ma Jong Seok đến cũng phải thua ngay ở vòng khởi động. Mà những người tham gia trò chơi này đều là tinh anh đến từ đủ mọi ngành nghề. Quán quân Olympic, huấn luyện viên của lính đặc chủng, quán quân đấu vật, vân vân và mây mây. Người có thể kiên trì đến cuối cùng sẽ nhận được 300 triệu won. Lúc này mọi người đang thông qua nửa sau của trò chơi là treo người trên xà đơn, xem ai có thể kiên trì được lâu hơn để sắp xếp thứ tự, sau đó dựa vào thứ hạng của mình để lựa chọn đối thủ. Hai chị gái này chẳng mấy chốc đã bị rơi xuống nước bởi vì tư thế ban đầu của họ đã sai. Nào ngờ chàng thanh niên tự xưng là người đàn ông khỏe mạnh nhất Hàn Quốc còn bị rơi trước cả họ. Tiếp đến là cô gái trong đội cổ vũ, không chịu nổi nữa rồi tôi xuống trước đây. Thật hy vọng cô ấy có thể kiên trì thêm vài vòng nữa. Thời gian trôi qua chưa được bao lâu, anh chàng có trọng lượng hơn 100 kg đã rơi xuống nước. Trong nước tuyển thủ đó nói thẳng bị người ở trên coi thường, thật sự rất tổn thương lòng tự tôn. 5 phút trôi qua, những người bị rơi xuống nước ngày càng nhiều. Họ nhìn cô nàng hot TikToker mà cảm thấy vô cùng hổ thẹn. 7 phút sau lại có thêm người rơi xuống nước. Đến phút thứ 8, cô nàng hot TikToker dường như sắp kiên trì không nổi nữa rồi. Những tuyển thủ đã bị rơi xuống nước không ngừng cổ vũ cho cô. Có lẽ cô không thể nào chịu nổi nữa rồi nên cuối cùng cũng từ bỏ cuộc chơi. Nhưng cô cũng giành được thành tích không tồi. 15 phút trôi qua, chỉ còn lại 3 người vẫn đang kiên trì. Từ vẻ mặt cau có và những giọt mồ hôi lăn dài trên trán có thể thấy họ kiên trì đến tận bây giờ không phải chuyện dễ dàng. Anh chàng vận động viên judo gầy gò kia bị ánh mắt đáng sợ của đối phương đánh bại. Anh quyết định từ bỏ chống cự, trở thành người thứ 3. Đến phút thứ 16, lúc này mọi người không so thể lực nữa mà so sự kiên trì. Người đàn ông to con thấy vẻ mặt sao cũng được của đối thủ cuối cùng cũng buông tay rơi xuống nước. Tư thế của anh ta vững quá, tôi không thắng nổi. Cuối cùng anh chàng này dưới sự chứng kiến của mọi người đã chiến thắng huấn luyện viên trong quân đội và giành được hạng nhất. Mà chàng trai nhìn có vẻ ốm yếu này lại là người cứu hộ trên núi cao. Bản lĩnh nghề nghiệp đã giúp anh giành chiến thắng. Những người khác liên tục chúc mừng cho anh. Hai nhóm kết thúc bài thi. Dựa vào thời gian họ kiên trì trên xà, mỗi người nhận được thứ hạng của mình. 50 người xếp sau nhìn về những người giành chiến thắng ở trước mình khó tránh khỏi có cảm giác không can tâm. Anh chàng cứu hộ của nhóm thứ hai kiên trì được lâu nhất giành được quán quân của vòng khởi động. Cuộc thi chính thức bắt đầu. Vòng đầu tiên sẽ loại 50% tuyển thủ. Đây là trận đấu sinh tồn một chọi một vô cùng khốc liệt. Trong vòng 3 phút, hai tuyển thủ tranh nhau một quả bóng. Cuối cùng người nào giành được bóng người đó chiến thắng. Khu vực thi đấu chia ra làm hai. Một là thi đấu độ nhanh nhẹn, hai là thi đấu sức mạnh. Bắt đầu từ người đầu tiên, anh có quyền lựa chọn đối thủ để thi đấu với mình. Sau khi nghe xong quy tắc, tất cả mọi người đều cảm thấy hối hận vì trong vòng khởi động vừa rồi mình không chịu cố gắng. Bắt đầu từ anh chàng nhân viên cứu hộ Min Cheon. Anh đi dạo trên khu vực những người xếp hạng 50 đổ lên và chọn một anh chàng có vóc dáng tương tự như mình. Mà anh chàng tuyển thủ kiêu căng này lại không biết thế nào là đối thủ. Trong nhóm những người xếp hạng 50 đổ lên có một võ sĩ chấp nhận khiêu chiến. Thấy vậy anh chàng này thầm nghĩ thôi xong con ong. Đáng lẽ khi nãy mình không nên kiêu căng như thế. Tiếp theo anh chàng nhỏ con này bỗng chọn một cô gái làm đối thủ của mình. Đúng là chơi không công bằng tẹo nào. Khi đã có người đi trước, những chàng trai không nắm chắc trong tay phần thắng lần lượt chọn nữ để thách đấu. Mà anh chàng đeo kính này trực tiếp đứng trước mặt mọi người thừa nhận mình không thể thắng được tất cả những người đàn ông ở đây. Anh điên rồi sao? Anh chọn nhầm người rồi. Sau khi chọn đối thủ xong, vòng đầu tiên chính thức bắt đầu. Nếu như trong vòng 3 phút vẫn chưa phân được thắng bại thì trận đấu sẽ kéo dài thêm 1 phút nữa. Người thất bại phải tự tay đập vỡ bức tượng được điêu khắc bằng thạch cao của mình và rời khỏi nơi này.
Hai người đầu tiên tham gia thi đấu có nghề nghiệp không hề giống nhau. Một người là nông dân cơ bắp cuồn cuộn, người còn lại là một vũ công kiêm người mẫu. Mọi người cũng nhận ra anh chàng vũ công này là một bậc thầy trong chương trình hẹn hò. Sau khi bước vào khu vực thi đấu, anh nông dân đá quả bóng ra ngoài. Hai người lập tức đi xuống hồ vật nhau. Cả hai đều đợi đến những giây phút cuối cùng. Ai sẽ là người xông đến lấy được bóng trước? Thời gian từng giây từng phút trôi qua. Cuối cùng hai người bất phân thắng bại. Sau một hồi nghỉ ngơi, trận đấu được kéo dài thêm thời gian. Mà lần này trận đấu rõ ràng kịch liệt hơn trước nhiều. Hai người không ai nhường ai. Vũ công tìm được cơ hội ôm chặt quả bóng vào trong lòng mình. Thấy vậy anh nông dân liền tìm cách cướp lại. Thậm chí anh còn dốc hết sức mình trực tiếp nhấn đầu anh vũ công xuống nước. Thời gian thi đấu kết thúc. Dựa vào sức mạnh của mình, anh chàng vũ công đã giành được thắng lợi. Anh chàng nông dân không thể nào ngờ rằng mình lại bị một người đàn ông có vóc dáng nhỏ hơn mình đánh bại. Hơn nữa đó lại là đối thủ do anh nông dân tự mình lựa chọn. Nhóm thứ hai bắt đầu thi đấu. Vận động viên thể dục dụng cụ từng giành được huy chương vàng Olympic chọn người xếp cuối cùng. Đối thủ của anh là một vũ công nhảy free dance. Xem ra anh muốn nhẹ nhàng giành chiến thắng đây mà. Nhưng anh chàng vũ công này vì muốn tiết kiệm thể lực nên mới không tham gia vòng đấu khởi động. Thực lực của anh như thế nào không một ai biết được. Hai người xông vào chiến trường nhanh như một cơn gió. Lúc này vũ công đã giành được bóng trước. Những tuyển thủ bên ngoài quan sát trận chiến của họ không ngừng khen trận đấu này vô cùng hấp dẫn. Một giây sau, trong lúc quay người, anh chàng vũ công không may va vào mũi của vận động viên thể dục dụng cụ. Tiếng va chạm to đến mức những người ở bên ngoài cũng nghe thấy. May mà sau khi được nhân viên y tế điều trị, mũi của anh không bị sao hết. Anh quyết định tiếp tục tham gia thi đấu. Do lúc nãy xảy ra chuyện ngoài ý muốn nên bây giờ bóng được truyền về tay anh chàng vận động viên. Sau khi trận đấu tiếp tục, hai người lại bắt đầu người đuổi người bắt. Động tác của họ vô cùng nhanh nhẹn nhưng không hề hỗn loạn. Những tuyển thủ bên ngoài không nhịn được cảm thán. Quả nhiên không phải bất cứ ai cũng có thể giành được huy chương Olympic. Sau khi đồng hồ đếm đến giây cuối cùng, vũ công vẫn không giành được bóng. Anh không can tâm ngồi dưới đất biểu diễn tuyệt chiêu của mình. Vận động viên thể dục dụng cụ cũng không chịu yếu thế. Sau khi giao bóng cho trọng tài, anh liền lộn ngược một vòng trên không. Tất cả tuyển thủ trên khán đài không ngừng hò reo. Họ bảo khi nãy chưa kịp nhìn rồi bảo vận động viên làm lại một lần nữa. Anh chàng cũng không hề keo kiệt cho mọi người xem kỹ năng của mình. Sự hơn thua trong lòng vũ công lại bị khơi dậy. Màn biểu diễn vô cùng hấp dẫn khiến khán giả vỗ tay vang trời. Hai người tiếp theo đều là tuyển thủ quyền Anh đã từng đạt giải quán quân thế giới. Chị gái tóc dài tự xưng là 14 năm qua chưa bao giờ thất bại. Sau khi hai người bước vào chiến trường, chị gái tóc ngắn đáp nước với một tư thế vô cùng hài hước. Sau đó cuộc chiến giữa hai quán quân chính thức bắt đầu. Hai người đánh nhau từ dưới nước lên đến trên bờ. Chị gái tóc ngắn khóa chặt đối thủ vào thời khắc cuối cùng. Nhờ vậy mà cô lấy được bóng và giành thắng lợi. Quán quân thế giới chưa từng thất bại cũng chỉ đành nở nụ cười gượng gạo. Người tiếp theo ra sân là anh chàng tự xưng là người mạnh nhất Hàn Quốc. Mọi người có thể nhìn thấy ánh mắt sắc bén của anh ấy giống như một con trâu. Mà đối thủ của anh là sinh viên năm tư của trường thể thao. Sự khác biệt quá lớn như vậy khiến các tuyển thủ khác không khỏi lo sợ thay anh sinh viên. Nhưng chắc chắn các bạn không thể nào ngờ đến là anh chàng sinh viên trường thể thao này mới là người chọn người mạnh nhất Hàn Quốc. Kế sách của anh sinh viên là nhanh chóng giành được bóng, sau đó dựa vào tốc độ của mình tránh xa đối thủ. Nhưng nếu anh chàng tự xưng là người mạnh nhất Hàn Quốc kia lấy được bóng trước thì có phải trận đấu đã kết thúc rồi không? Những tuyển thủ bên ngoài đều nhìn anh sinh viên với ánh mắt đau xót, mà anh chàng kia vẫn tỏ ra vẻ dữ tợn. Có vẻ như 10 giây sau anh sẽ đánh cho anh sinh viên nằm bẹp dưới đất. Anh bỏ bóng xuống đất rồi dùng cơ thể mình chặn đối thủ lại. Các tuyển thủ khác ở bên ngoài không còn hy vọng gì nữa rồi. Anh chàng mạnh nhất Hàn Quốc đẩy đối thủ ra rồi đè quả bóng xuống dưới người mình. Lúc thời gian sắp kết thúc, anh vô tình bị trượt tay khiến quả bóng lăn sang một bên. Hai người thay đổi vị trí. Anh chàng sinh viên ôm chặt quả bóng cho đến khi thời gian kết thúc. Anh chàng tự xưng là người mạnh nhất Hàn Quốc nuối tiếc vì đã thua một sinh viên trường thể thao. Mà người tiếp theo tham gia thi đấu là lính đặc chủng hải quân được mệnh danh là cỗ máy ám sát người dưới nước. Đối thủ của anh là vận động viên thể hình từng đoạt giải vô địch thế giới 8 lần. Đây chắc chắn là một trận đấu đỉnh cao. Lính hải quân đặc chủng được mệnh danh là cỗ máy ám sát người đối đầu với vận động viên thể hình giành được giải quán quân thế giới đến 8 lần. Hai người lựa chọn chiến trường B, một chiến trường phù hợp để đấu tay đôi hơn. Sau khi quả bóng bị vận động viên thể hình đá ra ngoài, hai người bắt đầu chính thức chiến đấu. Hai bên không ngừng thăm dò thực lực của đối phương bằng cách bám lấy nhau. Anh chàng vận động viên thể hình dùng sức dưới chân vật ngã đối thủ khiến mọi người ở bên ngoài không ngừng reo hò cổ vũ. Anh dựa vào sức mình đẩy anh chàng lính hải quân xuống. Sau đó anh bị anh lính hải quân bật người dậy đè ngược lại. Hai bên không ngừng chiến đấu với nhau. Do cuộc chiến quá kịch liệt, anh chàng vận động viên thể hình bị cát rơi vào mắt dần dần bị yếu thế hơn. Cho đến khi thời gian kết thúc vẫn chưa phân được thắng bại. Sau khi nghỉ ngơi, hai người sẽ bước vào trận đấu bù giờ. Hai người dường như đồng thời nhảy xuống nước. Mức độ kịch liệt cao hơn khi nãy rất nhiều. Vẫn là lính hải quân khóa chặt người vận động viên thể hình. Có vẻ như hành động khống chế của vận động viên thể hình đã khiến lính hải quân tức giận. Anh muốn xông lên trên bờ tốc chiến tốc thắng, nhưng rồi anh lại bị vận động viên đè lên người. 10 giây cuối cùng, anh chàng vận động viên chạy về phía quả bóng. Hai người lại bắt đầu tranh giành nhau. Vào những giây cuối cùng, anh chàng vận động viên đã giành được bóng từ trong tay lính hải quân. Bên ngoài truyền đến tiếng vỗ tay vang như sấm rền. Quả nhiên sức mạnh của vận động viên thể hình vô cùng đáng sợ. Nhóm tiếp theo là tuyển thủ trượt băng nằm sấp, cũng chính là người nhận được huy chương vàng trong Olympic 2018. Anh lựa chọn đối thủ là ca sĩ kiêm tuyển thủ boxing. Trước khi thi đấu, ca sĩ đã tung cú đá đe dọa vận động viên trượt băng nằm sấp. Quả thật không lịch sự tí nào.
Tiếng còi vang lên, ca sĩ xông vào trong trước ôm chặt quả bóng vào lòng. Vận động viên trượt băng nằm sấp ung dung đi theo sau. Ca sĩ ôm bóng chạy lòng vòng. Lẽ nào anh ta muốn giành chiến thắng dựa vào tốc độ sao? Vận động viên trượt băng trong lúc nhìn chằm chằm vào đối thủ, trong đầu anh suy nghĩ về cấu tạo của trường đấu này. Thời gian trôi qua một nửa, vận động viên trượt băng bắt đầu hành động. Sau một hiệp đấu, anh mạnh mẽ như hổ vồ thỏ con. Anh chàng ca sĩ bị đánh bại một cách nhẹ nhàng. Quả bóng bị vận động viên trượt băng đè dưới thân mình, không sao động đậy được. Bị yếu sức hơn khiến ca sĩ không biết phải làm thế nào. Ở nửa phút cuối cùng, không ngờ ca sĩ lại có thể khiến đối thủ của mình ngóc dậy. Vận động viên trượt băng nằm sấp thay đổi tư thế, một tay bảo vệ bóng, một tay chống lại đối phương. Sau khi thoát khỏi tay ca sĩ, anh chàng vận động viên trượt băng ôm lấy bóng chạy như bay. Thấy vậy, ca sĩ vội vàng đuổi theo. Hai người cứ như vậy, người đuổi người né, né hết lần này đến lần khác. Tiếng chuông đếm ngược vang lên. Trận đấu kết thúc, ca sĩ đáng tiếc bị đánh bại. Tiếp đến là anh lính đặc chủng từng giành được chiến thắng trong đại hội thể thao của lực lượng cứu hỏa. Đối đầu với anh là một lực sĩ từng giành quán quân. Trận đấu bắt đầu, anh lính chạy thật nhanh vào bên trong. Lúc ấy bóng bị trượt tay, bị lực sĩ cướp mất. Lực sĩ đá bóng sang một góc rồi thủ thế để phòng ngự. Anh lính cố tìm cách phá giải thì bị đối thủ khỏe mạnh hất ra ngoài. Sau khi thời gian gần kết thúc, anh lính xông đến vật nhau với lực sĩ. Lực sĩ nhẹ nhàng hất đối thủ ra rồi quay lại ôm bóng chạy mất. 3 giây cuối cùng, anh lính đuổi theo sau. Một lần nữa lực sĩ lại một tay hất anh ra, nhẹ nhàng giành được thắng lợi. Tiếp đến là trận chiến của hai cô gái xinh đẹp. Hot TikToker giành được bóng trước. Sau một hồi người đuổi người chạy, cuối cùng cô đã giành được chiến thắng. Anh chàng vũ công da đen đối đầu với vận động viên taekwondo quốc gia. Cuối cùng vũ công đã giành thắng lợi. Chị gái boxing đấu với vận động viên thể hình. Vận động viên thể hình thắng. Nhưng điều bất ngờ là vị huấn luyện viên giành được hạng 2 trong vòng khởi động lại thua một vận động viên bóng chày. Tiếp theo là vận động viên đại diện của đội trượt tuyết quốc gia đối đầu với cô nàng người mẫu. Sự chán ghét trên mặt cô có vẻ như đang nói rằng cô không thích trận đấu này. Sự chênh lệch quá lớn về sức lực khiến cô bị đánh bại. Sau đó là trung sĩ quân đội đối đầu với vận động viên đấu vật. Sau khi bước vào chiến trường, trung sĩ liền tấn công đối phương bằng phép thuật, nhưng vận động viên đấu vật lại vui vẻ vẫy tay chứng tỏ cô không hề bị ảnh hưởng. Trong quá trình thi đấu, trung sĩ cũng bị vận động viên đấu vật dùng kỹ thuật khống chế, nói những lời kiêu căng nhất và bị đánh những đòn đau nhất. Cuối cùng vận động viên đấu vật giành chiến thắng. Anh chàng kiêu căng nhất trong cuộc thi này đấu với quán quân đấu vật. Anh chàng đấu vật vừa vào sân đã lấy được bóng. Lúc này anh chàng kiêu căng kia mới bước vào. Hai người đứng hai bên nhìn nhau. Anh chàng kiêu căng rất lễ phép chào mọi người. Thái độ tùy tiện này khiến những tuyển thủ bên ngoài liên tục năn nỉ hai người nhanh chóng đánh nhau một trận đi. Anh chàng kiêu căng chậm chậm đến gần đối thủ, sau đó quay người ngồi xuống nghỉ ngơi. Chuyện này khiến anh đấu vật ngơ ngác. Thậm chí anh còn rất sảng khoái ném bóng sang một bên dụ anh chàng kiêu căng đến nhặt. Đối mặt với sự khiêu khích như chọc chó này, cuối cùng anh chàng kiêu căng cũng hành động. Anh nhanh chóng tăng tốc rồi nhảy lên. Động tác của anh vô cùng mạch lạc và dứt khoát. Những tuyển thủ bên ngoài rất bất ngờ về tốc độ của anh. Hóa ra trước đó anh chàng kiêu căng đang cố tình giữ sức, chạy nhanh như một cơn gió tiến lùi, rõ ràng nhanh chóng vượt qua chướng ngại vật. Thế nhưng thời gian kết thúc, anh chàng kiêu căng vẫn chưa cướp được bóng. Trận tiếp theo, cô nàng đô vật xinh đẹp đối đầu với vận động viên bóng bầu dục. Hơn nữa còn chọn nơi chiến đấu là chiến trường B. Vận động viên lịch sự để cô nàng xinh đẹp lấy bóng trước, sau đó một tay nắm lấy tay cô, một tay kia nhấc bổng cô lên rồi từ từ cướp quả bóng trong lòng cô. Cuối cùng cũng đã đến lúc cô nàng đô vật phản công. Không ngờ là cô lại dùng kỹ thuật xô ngã vận động viên. Tất cả mọi người bên ngoài đồng thanh hò reo. Ở trong hồ nước, cô lại vật ngã đối phương. Vận động viên quyết định ném chuyện giới tính qua một bên, quyết chiến với cô một trận. Anh dùng kỹ thuật đẩy cô xuống hồ nước, sau đó ôm bóng chạy mất. Cuối cùng vận động viên bóng bầu dục giành chiến thắng. Sau đó là cảnh sát canh ngục chiến đấu với quán quân đấu vật. Mới bước vào trận đấu, cảnh sát canh giữ tù đem bóng bỏ lên chỗ đối thủ không lấy được. Đô vật xấu hổ chỉ tay lên trên rồi hỏi đây không phải bắt nạt anh chiều cao khiêm tốn sao? Trọng tài xuất hiện nói với hai người như thế này là vi phạm quy tắc. Sau khi bắt đầu lại trận đấu, đô vật ném bóng sang một bên để hai người bắt đầu đấu tay đôi. Đô vật dùng kỹ thuật đấu vật của mình hoàn toàn khống chế đối phương. Vào thời khắc cuối cùng, anh ôm lấy bóng hất cảnh sát canh tù ra và giành được thắng lợi. Tiếp đến là cô người mẫu đối đầu với người đàn ông đô con. Người đàn ông dựa vào sức mạnh của mình khống chế người mẫu rồi cướp lấy bóng nhảy ra khỏi hồ. Sau đó anh bắt đầu chơi trò mèo đuổi chuột với người mẫu. Cô nàng tập gym đối đầu với thành viên nhóm cổ vũ, lại một bên chiếm được ưu thế rõ rệt. Thành viên nhóm cổ vũ bị đánh bại đúng như những gì mọi người dự đoán. Sau đó là cặp đôi này, nhưng nhìn thế nào cũng giống một cặp tình nhân đang chơi đùa với nhau. Điều bất ngờ là đến cuối cùng không ngờ chị gái lại giành chiến thắng. Cặp tiếp theo không hổ danh là YouTuber về du lịch. Anh nhẹ nhàng hạ gục đối phương. Trận đấu hấp dẫn đến rồi đây. Cô nàng đô vật đối đầu với anh chàng võ sĩ. Sau khi bước vào sàn đấu, võ sĩ bỏ hai tay vào trong túi. Hai người đến gần vật nhau, sau đó cả hai đồng thời ngã ra đất. Võ sĩ dùng đầu gối để khống chế đối phương. Tuyển thủ bên ngoài hò reo bảo anh bỏ ra. Sau khi nghe xong, anh lịch sự đứng dậy. Sau khi quay người lại, anh lễ phép đưa tay ra hiệu bảo mọi người im miệng. Những cô gái bên ngoài nói họ cảm nhận được sát khí. Lượt đấu thứ hai, võ sĩ một lần nữa lại đè lên người đối phương, nhưng không biết lần này là cố tình hay vô ý. Dường như anh đã đè vào bộ phận nhạy cảm của cô. Những người bên ngoài một lần nữa hô ngừng lại, nhưng đổi lại là vẻ mặt lạnh lùng của võ sĩ. Cuối cùng trọng tài phải lên cản anh lại. Cho đến khi thời gian kết thúc, cô nàng vẫn không giành được bóng. Tất cả những người bên ngoài hò reo nói rằng tuy cô thất bại nhưng rất vinh quang.
Trận đấu tiếp theo cũng là trận đấu giữa hai đối thủ nặng ký. Ông chú võ sĩ đối đầu với lính cứu hỏa. Đây là cuộc chiến giữa hai võ sĩ với nhau. Ông chú gợi cảm chiến đấu với võ sĩ xuất thân là lính cứu hỏa. Chắc chắn có thể nói đây là cuộc chiến giữa hai con thú dữ. Ông chú vốn dĩ định để người nhỏ tuổi hơn lấy bóng trước. Anh lính cứu hỏa cũng thể hiện ra sự tôn trọng với kẻ mạnh. Anh bước từng bước chậm chạp đi vào trong, sau đó lịch sự mời chú ra chú ý. Do cả hai người đều là võ sĩ nên đề nghị dùng quy tắc trong thi đấu. Đề nghị này nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình từ khán giả bên ngoài. Họ nói rằng cảnh tượng này chưa chắc đã được xem trên TV. Cuộc chiến giữa hai kẻ mạnh chính thức bắt đầu. Thăm dò tấn công phòng thủ cứ như vậy lặp đi lặp lại. Anh lính cứu hỏa bị khí thế của ông chú đẩy lùi. Anh vô tình đá phải chướng ngại vật nên cả người bắt đầu lảo đảo. Chú cũng không nhân cơ hội người khác gặp nạn để ra tay. Sau khi đứng vững lại, anh lính định ôm lấy ông chú nhưng bị ông chú nhẹ nhàng hóa giải. Hai người cứ như vậy mà bám lấy nhau. Với kinh nghiệm phong phú, ông chú đánh vào điểm yếu của anh lính. Một lần nữa anh phải lùi về sau. Thời gian trôi qua một nửa, chú cởi áo ra lấy ra thực lực thật sự của mình. Vóc dáng gợi cảm khiến các tuyển thủ bên ngoài không ngừng hò reo. Bên trong hai người vẫn tiếp tục chiến đấu. Chú ý đến động tác của ông chú nhá. Nhìn có vẻ như chú đang tùy ý vỗ vào lưng anh lính. Nhưng sau khi ống kính kéo lại gần thì vết bàn tay còn đỏ hỏn chứng minh rằng sức vỗ khi nãy không hề nhẹ. Một giây sau, ông chú thoát khỏi anh lính, ôm lấy quả bóng dùng cơ thể mình kẹp chặt. Anh lính định cạy tay chú ra nhưng không thể. Cho đến khi thời gian kết thúc, ông chú giành thắng lợi. Sau khi ôm nhau xong, anh lính quỳ xuống dập đầu với ông chú. Ông chú khiêm tốn cũng làm theo. Bỏ qua một số trận thi đấu không quan trọng. Vòng loại đầu tiên đã kết thúc. 50 người được vào vòng trong có cơ hội để nghỉ ngơi. Chương trình chuẩn bị cho họ rất nhiều món đồ khác nhau để bổ sung thể lực đã mất. Lúc này đồ ăn ở đây đối với mọi người mà nói chính là thiên đường. Mọi người cũng tạm thời bỏ qua sự căng thẳng khi tham gia thi đấu để hưởng thụ sự yên bình trước khi bão tố ập đến. Sau một hồi nghỉ ngơi, 50 người được tụ tập lại một nơi đưa họ quay về địa ngục. Chào đón vòng thi thứ hai. Mỗi nhóm 5 người bắt đầu cuộc chiến theo nhóm. Nhóm nào thất bại sẽ bị loại. Điều này cũng có nghĩa là một nửa tuyển thủ sẽ lại bị loại. Nhưng mọi người có vóc dáng khác nhau, tính cách khác nhau, thậm chí cơ bắp thường dùng cũng khác nhau. Không biết quy tắc trò chơi thế nào và chuyện tạo thành nhóm cũng trở thành vấn đề. Hai vợ chồng Jime đứng cạnh nhau. Vợ hỏi chồng: anh có bỏ rơi em không? Đúng lúc này tiếng của ban tổ chức truyền đến. Mọi người phải chọn ra những người muốn ở chung nhóm với họ. 10 người có số phiếu cao nhất sẽ trở thành đội trưởng. Có người do dự, có người rất dứt khoát. Sau khi bầu phiếu xong, chương trình công bố danh sách 10 vị đội trưởng. Người đầu tiên là người giành được huy chương vàng của hạng mục trượt băng nằm sấp tại Olympic 2018 được tổ chức ở Pyeongchang, Hàn Quốc, Jun Sung-bin. Mọi người nghe xong thì tiếng vỗ tay vang như sấm dậy. Kết quả đúng như mong muốn của tất cả mọi người, nhưng có thể thấy Sung-bin có chút căng thẳng. Người thứ hai là Đô Vật đã đánh bại cảnh sát canh giữ trại giam trước đó Kyung-jin. Hạng 3 là tuyển thủ crossfitter, cũng chính là người giành được quán quân crossfitter 2020 tên là Myung-sik. Người thứ tư là ông chú gợi cảm cho Sung-hun, một võ sĩ rất nổi tiếng. Người thứ năm là YouTuber về du lịch Hoju Tak Giang. Người thứ 6 là võ sĩ trước đó đã đánh bại anh chàng Kiêu Căng Sang-guk. Anh chàng thứ 7 sau khi biết mình được chọn làm đội trưởng kích động đến mức liên tục cảm ơn sự ủng hộ của mọi người và hứa sẽ dốc hết sức hoàn thành nhiệm vụ. Người thứ 8 là người buôn bán xe đô con. Người thứ 9 là vận động viên bóng bầu dục đánh bại cô nàng Đô Vật trước đó. Người thứ 10 không ngờ lại là một chị gái đại diện của đội Đô Vật quốc gia, bởi ở vòng trước cô đã đánh bại trung sĩ. Đội trưởng đã được chọn xong, mọi người bắt đầu chia đội. Những người tham gia trò chơi có thể chọn một trong 10 đội trưởng mà mình muốn theo. Nếu như đội hình đã vượt quá số người, đội trưởng có quyền lựa chọn thành viên mà họ muốn. Những người không được chọn sẽ chọn vào đội khác. Nhưng cách chia đội này khiến những đội trưởng phía sau hoàn toàn bất lợi. Sau khi chia đội, đằng sau lưng nữ Đô Vật chỉ có mỗi một người. Thực sự rất ngại. Bắt đầu đội trưởng chọn lại. Từ đội trưởng được nhiều người chọn nhất lần lượt chọn lại. Tuyển thủ nào không được chọn sẽ tìm đội khác. Điều khiến mọi người ngạc nhiên là đội đầu tiên không ngờ lại không chọn anh chàng Min Cheon giành hạng nhất trong vòng thi khởi động. Đội trưởng của đội 2 thà chọn một cô gái Jime cũng không chọn anh chàng võ sĩ trước đó đã bắt nạt cô nàng Đô Vật. Chuyện này khiến võ sĩ nghi ngờ lẽ nào đối phương không muốn thắng sao? Không chỉ có thế, 9 đội trưởng xếp hạng đầu đều không chọn anh ta. Anh ta chỉ đành cùng với những người còn lại ở trong đội thứ 10. Hoju Tak Giang và Kyung-jin mỗi người lựa chọn một cô gái. Min Cheon cũng được Kyung-jin lựa chọn. Khi số thành viên ở các nhóm bằng nhau thì việc chọn nhóm cũng đã xong. Vẫn là cuộc chiến sinh tồn 1 chọi 1 nhưng nội dung thi đấu vẫn được giữ bí mật. Trước khi bắt đầu cuộc chiến, đội đầu tiên bắt đầu lựa chọn đối thủ. Đội đầu chọn đội số 9, đội số 2 chọn đội số 10. Nữ Đô Vật lập tức cảm thấy mình bị phản bội. Hai người đều là Đô Vật với nhau. Kyung-jin từng nói sẽ cùng cô vào vòng trong. Vậy mà bây giờ cả hai lại đối đầu với nhau. Nhưng cho dù là đội trưởng thì họ cũng phải lắng nghe ý kiến của các thành viên trong đội. Hai nhóm xếp hàng đi vào trong địa điểm thi đấu. Lúc này quy tắc của vòng 2 cũng được công khai. Bài thi của vòng này đó là vận chuyển cát. Nó có thể kiểm tra sức mạnh và sự kiên nhẫn cũng như khả năng giữ thăng bằng của người chơi. Đội người chơi phải đi qua cầu và đổ đầy cát vào thùng. Hơn nữa, người chơi phải di chuyển qua cây cầu bằng dây treo để chuyển cát cho nhau. Cấm không được chuyển cát trên cầu. Thời gian thi đấu là 12 phút. Trong khoảng thời gian quy định, đội nào vận chuyển được nhiều cát hơn sẽ giành chiến thắng. Hai nhóm bắt đầu chia việc cho các thành viên. Sau khi tất cả mọi thứ chuẩn bị sẵn sàng, trận đấu bắt đầu. Các đội viên dựa vào nhiệm vụ mình được giao phó bắt đầu tiến hành theo đúng trình tự. Có người phụ trách vận chuyển gỗ, có người phụ trách lót cầu,
Có người phụ trách hốt cát vào túi, 2 người lót cầu là hạ sĩ đội bộc phá phục vụ trong quân đội, người còn lại là người giành huy chương vàng trong Thế vận hội mùa hè 2012. So về độ giữ thăng bằng thì vẫn là vận động viên thể thao giỏi hơn một chút. Những người ở bên bãi cát đang cố gắng hết sức để đựng cát vào trong túi. Thành viên trong nhóm nhanh chóng khoác một túi lên vai vận chuyển sang bên kia. Sau đó là anh chàng đô vật bước một bước thật lớn qua chỗ chưa được lót gỗ tạm thời dẫn đầu. Hạ sĩ thấy vậy vừa cố gắng gia tăng tốc độ vừa an ủi đồng đội đang đứng đợi ở sau. Sau khi cầu treo được xây xong, hai đội nhanh chóng đổ cát vào thùng. Liên tục vận động với cường độ mạnh không phải chuyện dễ dàng gì. Để không phải bị loại, chị gái đô vật làm đội trưởng đã cố hết sức để bỏ cát vào bao. Còn 5 phút cuối cùng, cho dù là người đàn ông cơ bắp cuồn cuộn cũng bắt đầu cảm thấy khó thở. Cứ như vậy tốc độ của họ cũng giảm dần. Tất cả những thành viên trong nhóm cổ vũ khích lệ lẫn nhau. Thời gian sắp kết thúc, tiếng chuông cảnh báo vang lên. Dây treo trên cầu rơi xuống cũng có nghĩa là trọng tải của cây cầu giảm đi rất nhiều. Chính vì vậy cũng khó có thể giữ thăng bằng hơn. Hai nhóm dựa vào sự kiên nhẫn giành giật từng giây từng phút cố hết sức vận chuyển thêm vài túi cát nữa. 1 phút cuối, anh chàng võ sĩ do thể lực không đủ bắt đầu lảo đảo nên xuất hiện chút chuyện ngoài ý muốn. May mắn là không quá ảnh hưởng đến đồng đội ở phía sau. 10 giây cuối cùng khi túi cát cuối cùng được đổ vào thùng cũng là lúc thời gian kết thúc. Cuối cùng cả hai đội cũng kiên trì được đến giây phút cuối cùng hoàn thành trận đấu. Thời gian công bố kết quả đã đến. Hai đội trưởng cùng đứng trên cầu chờ đợi. Đội giành chiến thắng đội trưởng sẽ đứng trên cầu, còn đội thất bại dây treo sẽ bị đứt và đội trưởng rơi xuống dưới. Cuộc chiến lớn nhất giữa hai thế lực. Đội trưởng của đội thua cuộc sẽ bị rơi từ trên cầu xuống. Cả nhóm 5 người cũng sẽ bị loại. Thành viên trong đội liên tục cầu nguyện. Sau khi kết quả được công bố, đô vật to con bất ngờ bị loại. Nữ đô vật và các thành viên vui mừng đến rơi lệ. Chúc mừng mọi người thành công vào vòng trong. Nhóm tiếp theo bắt đầu thi đấu. Anh chàng võ sĩ Sang Guk dẫn đầu đội số 6 đối đầu với quán quân vận động viên thể hình Sun Ho dẫn đầu đội số 7. Hai vợ chồng Jime cũng ở trong đội số 7. Tiếng báo hiệu trò chơi bắt đầu vang lên. Tất cả mọi người đều biết rằng họ phải đẩy nhanh tốc độ. Đội nào làm xong cầu trước đội đó sẽ có cơ hội chiến thắng cao hơn. Khác với anh chàng tóc đỏ bên kia liên tục gặp sai sót, anh chồng Jime bê một phát 7 miếng gỗ đi lót cầu. Ưu thế dẫn đầu dần hiện lên rõ rệt. Đội của Sun Ho nhanh chóng lót xong cầu trước. Đội trưởng xách theo 2 bao cát bắt đầu vận chuyển các thành viên lần lượt theo sau. Sau khi đổ xong một túi cát vào trong thùng thì đội bên phía đối thủ đã làm xong cầu. 5 phút cuối cùng ai nấy đều mồ hôi nhễ nhại, nhìn họ dường như đang đốt cháy toàn bộ sức mình. Khoảng cách của cả hai bên cũng dần hiện ra. Có thể thấy cát của nhóm Sun Ho nhiều hơn của đội Sang Guk rất nhiều. 3 phút cuối cùng, tiếng chuông vang lên, dây thừng rơi xuống. Hai đội bắt đầu lần vận chuyển cuối cùng. Lúc này cát ở hai bên gần như ngang bằng nhau. Tiếng đồng hồ đếm ngược vang lên, bao cát cuối cùng cũng được đổ vào thùng. Mọi người mệt mỏi ngã lăn ra đất. Hai vị đội trưởng đứng trên cầu để tuyên bố kết quả. Đội của Sang Guk bị loại. Những thành viên trong đội Sun Ho không ngừng vỗ tay chúc mừng. Hai vợ chồng Jime cũng thành công vào vòng trong. Vũ công da đen kích động lại lộn một vòng trên không trung. Tiếp đến là đội của quán quân Olympic Sung Bin đối đầu với đội 9 do vận động viên bóng bầu dục Seong Min dẫn đầu. Chỉ có điều kế hoạch của Sung Bin dường như xảy ra chút vấn đề. Trước đó họ chỉ sắp xếp cho một mình vũ công lót cầu nên rõ ràng tốc độ chậm hơn đối thủ rất nhiều. Đội của Seong Min tạm thời dẫn trước, nhưng sau đó do thành viên trong nhóm đi quá mạnh khiến cây cầu rung lắc kịch liệt. Những miếng gỗ cũng bị bung lên, chỉ đành cố định lại. Cũng vì chuyện ngoài ý muốn này khiến đội của Sung Bin thành công vượt qua đối thủ, giành được thắng lợi. Nhóm thứ tư bắt đầu thi đấu. Võ sĩ Sung Hun dẫn đầu đội 4 đối đầu với đội số 5 của Tác Giang. Trước khi thi đấu, Sung Hun phân tích ưu thế của cả hai đội. Đối thủ tuổi trẻ mạnh mẽ, còn đội của ông già dặn có kinh nghiệm. Thậm chí Sung Hun còn bắt đầu đoán quy tắc của trò chơi. Rất có thể là lấy bóng, đội nào lấy được nhiều nhất sẽ giành chiến thắng. Sau đó ông xây dựng phương án không được quá tham lam, mỗi lần lấy ít thôi là được. Bọn họ phải dùng tốc độ chiến thắng đối phương. Không thể không công nhận rằng suy đoán của Sung Hun vô cùng chính xác. Khi trận đấu bắt đầu, đội của Sung Hun hoàn thành việc lót cầu trước, nhưng giống y như lần trước, do chạy quá mạnh khiến những miếng gỗ bị bung lên và các thành viên khác phải cố định lại. Lúc này Sung Hun bắt đầu thể hiện sự thông minh của mình. Ông kéo theo túi cát bò về phía trước. Mặc dù tư thế này không được đẹp cho lắm nhưng khả năng giữ thăng bằng siêu đỉnh. Hành động này của ông khiến anh chàng ngoại quốc ngơ ngác. Mặc dù ông vừa bò vừa lết về phía trước nhưng tốc độ không hề chậm chút nào. Trận đấu kết thúc, nhóm Sung Hun thành công giành được thắng lợi. Tác Giang và cô nàng TikToker bị loại. Cuối cùng cũng đã đến lượt thi của hai nhóm cuối. Người kinh doanh xe hơi Jin Hye-yeong dẫn đầu nhóm số 8 đối đầu với Myung Sik dẫn đầu nhóm số 3. Myung Sik nói do nhìn thành viên của nhóm Jin Hye-yeong vô cùng yếu ớt nên anh mới chọn bọn họ làm đối thủ. Khi trận đấu bắt đầu, cô gái của nhóm Jin Jong phụ trách lót cầu. Về tốc độ mặc dù hơi chậm một chút, nhưng cô thân là diễn viên đóng thế nên đề cao sự chắc chắn để tránh đồng đội của mình bị thương. Cuối cùng hiệu quả có thể thấy rất rõ ràng. Cho dù là người đàn ông cao to nặng cả trăm ký dẫm lên trên thì cây cầu ván gỗ vẫn không hề xê dịch, giống như được xây dựng bằng bê tông vô cùng vững chãi. Cầu của đối phương liên tục bị bung ván, không thể nào so sánh được với cầu của cô. Sau khi cầu của đối phương bị bung ván, lượng cát mà họ vận chuyển được giảm sút rõ rệt. Khi trận đấu kết thúc, đội của Jin Hye-yeong bất ngờ giành được chiến thắng. Mọi người nhấc bổng cô diễn viên lên để ăn mừng. Vòng thứ 2 đến đây là hết. 25 người chơi còn lại chào đón khoảng thời gian nghỉ ngơi ngắn ngủi. Sau khi nghỉ ngơi xong, quán quân thể hình đứng ra thay người dẫn chương trình, đề nghị mọi người chơi một trò chơi khởi động. Trò chơi này là nhảy cao. Mức ban đầu có vẻ như dễ như trở bàn tay,
Người dẫn chương trình mời Vũ Công da đen đi đến làm mẫu. Anh Vũ Công nhẹ nhàng nhảy một cái sau đó lộn một vòng trên không rồi mới đáp đất. Do quá đơn giản nên người dẫn chương trình cho kê thêm đệm. Lúc này chiều cao của nó là 64 cm, nhưng có vẻ như nó vẫn còn quá đơn giản. Thế là họ tăng lên 92 cm. Người dẫn chương trình mời người giành được huy chương vàng Olympic lên làm mẫu. Anh chàng nhẹ nhàng nhảy lên trên đống đệm, sau đó là anh chồng Jimmy nhẹ nhàng nhún nhảy một cái đã hoàn thành thử thách. Mọi người không ai chịu ai luân phiên xông lên. Thấy độ cao này quá đơn giản, những người khác bắt đầu gào thét muốn tăng chiều cao lên. Khi đệm đã cao 118 cm, người chồng Jimmy cố hết sức nhún một cái hoàn thành thử thách. Tiếp theo là vận động viên thể hình này. Mặc dù nhảy lên được nhưng có vẻ khá tốn sức. Tuyển thủ Olympic thử đo độ cao sau đó nhảy một phát. Mọi người bắt đầu ngạc nhiên với khả năng nhảy cao của anh. Tiếp tục tăng chiều cao lên 126 cm. Vẫn là tuyển thủ Olympic dẫn đầu. Mặc dù ngoài miệng nói thế này là cao lắm rồi nhưng vẫn nhún một phát nhẹ nhàng nhảy lên trên. Anh chưa kịp ngồi xuống thì những người khác lại chồng thêm đệm. Độ cao được nâng lên là 134 cm. Cao gần bằng chị gái trong chương trình rồi. Tất cả người chơi hối thúc tuyển thủ Olympic nhảy thêm lần nữa. Nhìn thấy chồng đệm cao ngang vai mình, lần này anh dốc hết sức nhảy lên. Không hổ danh là tuyển thủ Olympic. Mọi người vỗ tay không ngớt. Trò chơi nhảy cao đến đây là hết. Trò chơi tiếp theo là so lực chân. Người dẫn chương trình mời Kyung Jin ra. Ông cũng không nhiều chuyện, vừa bước ra khỏi hàng liền thách đấu với người mạnh nhất. Đó là anh chàng bán xe hơi có cân nặng lên đến 127 kg. Còn Kyung Jin chỉ có 90 kg. Một cuộc chiến nảy lửa sắp diễn ra. Kyung Jin bỏ hai chân mình vào trong chân của Jin Hee-yeong. Jin Hee-yeong cố hết sức kẹp lại. Nếu Kyung Jin gắng thoát ra sẽ giành chiến thắng. Khi trận đấu bắt đầu, mọi người đều bị chọc cười bởi biểu cảm đáng yêu của Kyung Jin. Xem ra khoảng cách 37 kg muốn vượt qua được cũng không dễ dàng gì. Thế nên Jin Hee-yeong nhẹ nhàng giành được chiến thắng. Thời gian nghỉ ngơi kết thúc, vòng 3 chính thức bắt đầu. 25 người chơi lập tức quay về sảnh. Nhưng trước khi bắt đầu, chương trình tuyên bố sẽ có người chơi được hồi sinh cùng mọi người bước vào vòng tiếp theo. Những người chơi không sao hiểu nổi tại sao bị loại rồi còn có thể quay lại. Dù sao mọi người cũng phải vất vả lắm mới đi được đến đây. Nhưng khi 5 người được hồi sinh bước vào, tất cả mọi người đều ngạc nhiên. Đây là trò chơi tàn khốc nhất từ trước đến nay. Từ 25 người chơi bị loại sẽ có 5 người được hồi sinh tiếp tục tham gia trò chơi. Và đây cũng là cơ hội cuối cùng của mọi người. Hình điêu khắc bằng thạch cao của mọi người bị treo lơ lửng trong không trung. Mỗi người phải giữ chặt đầu dây nối với bức tượng của mình. Ai kiên trì đến cuối cùng sẽ được hồi sinh. Khi tuyển thủ buông tay, bức tượng bị rơi vỡ, họ cũng sẽ bị loại. Để đảm bảo công bằng thì trọng lượng bức tượng mà mỗi người phải giữ bằng 40% trọng lượng của cơ thể. Sau đó mọi người dùng sức giữ bức tượng ở trên cao. Toàn bộ sức nặng dồn vào cánh tay của các tuyển thủ. Trò chơi thử thách sự kiên nhẫn của mọi người bắt đầu. Nhưng vừa mới bắt đầu, một bức tượng đã rơi xuống đất. Một vận động viên trượt tay nên bị loại. Sau đó là huấn luyện viên Do Kon. Trọng tâm không vững khiến cả người bị kéo về phía trước. Sau đó bức tượng bị rơi vỡ. Tiếp đến là một đầu bếp đeo bao tay. Anh thở dài một tiếng sau đó buông tay. Anh chàng đô vật cũng học theo y chang. Khi những bức tượng rơi vỡ ngày càng nhiều, những người bị loại than trò chơi này quá khó. Chị gái tập gym không tiếp tục nữa. Ước mơ có 300 triệu cứ như vậy vỡ theo bức tượng của cô. Lúc này mọi người tập trung chú ý đến cô nàng hot TikToker nhìn có vẻ khá thoải mái. Quả nhiên là chuyên gia quản lý vóc dáng. Nghị lực này không phải ai cũng có được. Tiếp đến là tắc răng vì không giữ nổi nữa mà buông tay ra. Vận động viên bóng bầu dục cũng đi theo sau. Tiếp đến là Myung Sik. Năm đội trưởng của vòng trước đã có 4 người bị loại. Thời gian từng giây từng phút trôi qua. Cuối cùng khi chỉ còn lại 9 người, dây thừng trong tay người đàn ông to con đột nhiên tuột ra. Theo đó là hạ sĩ quân đội bị loại. Tất cả mọi người dần chạm đến giới hạn cuối cùng của bản thân. Mọi người đang thi xem ai kiên trì hơn. Nhưng rõ ràng rằng so với những người khác thì cô nàng hot TikToker kiên trì hơn nhiều. Cô bất chấp cánh tay mình có mỏi đến mức muốn rụng ra cũng phải kiên trì. Cuối cùng cô thành công hồi sinh. 5 vị khách không mời mà đến quay lại đại sảnh. Ban tổ chức chương trình tuyên bố, ngoại trừ 5 nhóm ban đầu, những người hồi sinh tự động tạo thành một nhóm mới cùng nhau tham gia vòng 3. Tại vòng này, người chơi phải kéo một chiếc thuyền nặng 1,5 tấn. Chỉ có điều sẽ theo phương thức 2 đội hợp tác với nhau để tạo thành 3 đội mới. Ban tổ chức chương trình đo thời gian mà mỗi đội sử dụng. Đội có thành tích kém nhất sẽ bị loại. Ngoài ra sau vòng 3 sẽ không còn vòng hồi sinh nữa. Trước khi bắt đầu thi đấu, các nhóm nhỏ đều suy nghĩ nên hợp tác với nhóm nào. Mà nhóm của vận động viên Olympic do cả nhóm đều là con trai nên đương nhiên trở thành đối tượng được rất nhiều người săn đón. Để được mọi người lựa chọn, người chồng Jime còn cho mọi người xem cơ bắp của mình. Vận động viên Olympic thành công bị người chồng thu hút đi đến thăm dò một phen. Anh thậm chí còn dùng tay kiểm tra độ cứng của cơ bắp. Hai đội nhỏ cũng thành công kết hợp với nhau. Còn đội do Jin Hee-yeong dẫn đầu hợp tác với đội của Kyung Jin. Mà hai đội không được coi trọng nhất là đội có 3 người phụ nữ là nhóm nữ đô vật Eun-sik và đội vừa được hồi sinh, bởi vì trước đó trong đội này có một anh chàng trong lúc thi đấu bị trẹo chân. Mặc dù biết đối phương không phải sự lựa chọn tốt nhất nhưng họ cũng không còn cách nào khác. Nhóm của Kyung Jin tham gia thi đấu trước. Vòng thi thứ 3 thử thách sức mạnh sắp bắt đầu. Đầu tiên mọi người phải chuyển 10 cái thùng gỗ lên tàu. Hơn nữa họ phải tìm được búa trong một cái thùng nào đó. Ngoài ra muốn có được nó phải đập vỡ giường gỗ. Lúc di chuyển thuyền họ phải bỏ những cây gỗ đằng trước để di chuyển. Khi đến trước con dốc phải dừng thuyền rồi dùng dây thừng nối với thuyền móc vào dòng dọc kéo thuyền lên dốc. Cuối cùng cả nhóm phải móc dây thừng của thuyền vào cọc sắt. Lúc đó trò chơi mới kết thúc.
Tiếng còi vang lên, 10 người lập tức thực hiện công việc mà mình được giao. Có người vận chuyển cây gỗ, có người vận chuyển thùng gỗ, còn anh chàng người nước ngoài phụ trách đập dương. Hai người phụ nữ duy nhất trong nhóm không chịu yếu thế, họ cũng cố gắng góp sức với mọi người. Mà thùng gỗ nặng nhất cho dù là hai người đàn ông to con cũng không thể nào bê được lên tàu. Khi thời gian trôi qua 2 phút 2 giây, thuyền đã được chất xong hàng. 10 người dựa vào vóc dáng xếp người trước người sau, nhưng cho dù dùng sức thế nào con thuyền vẫn không động đậy. Mà lúc này con thuyền cộng thêm thùng gỗ tổng cộng nặng đến 2 tấn. Kyung Jin đề nghị nâng lên trước rồi đẩy. Sau một hồi thử sức quả nhiên cách này có hiệu quả. Lúc này đã là 2 phút 34. Mọi người vừa làm vừa hô, cuối cùng con thuyền cũng nằm trên cây gỗ. Khi đẩy thuyền đi được một đoạn, họ sẽ rút gỗ ở phía sau đặt lên phía trước. Cả nhóm cứ liên tục như thế. Khi con thuyền bị lệch, Kyung Jin sẽ ở đằng trước chỉnh hướng. Mọi người ai ở vị trí người đó cố gắng hoàn thành công việc của mình. Nhưng do chị gái đẩy giữa hai cây gỗ nên không may chuyện ngoài ý muốn xảy ra. Mọi người nghe thấy tiếng hét vội vàng dừng lại giúp chị kéo chân ra ngoài. May mà chị cũng không bị thương. Cả nhóm không dám dừng lại quá lâu. Sau khi đến dốc đã là 7 phút 37 giây rồi. Việc tiếp theo phải làm đó là mắc dây thừng vào dòng dọc và kéo thuyền về đích. Lúc mọi người cố hết sức kéo được nửa dốc thì cho dù họ dùng sức thế nào con thuyền vẫn nằm yên không động đậy. Sau khi nghỉ ngơi một lát, Kyung Jin cởi áo ra chỉ huy mọi người nghe theo khẩu hiệu để cùng nhau dùng sức. Khi mọi người đồng tâm hiệp lực cùng nhau đẩy thì con thuyền cũng dần dần di chuyển. Chỉ còn 1 mét cuối cùng ai cũng mồ hôi nhễ nhại, dường như họ đang dùng hết sức lực của cả đời mình. Cuối cùng dây thừng đã mắc được vào cọc sắt. Kết thúc vòng 3, Kyung Jin không nhịn được chửi thề. Sau đó là đội tự tin nhất. Trong lúc chờ đợi họ vừa xây dựng kế hoạch vừa thuận tiện cho mọi người xem cơ bắp của mình. Quả nhiên đội này rất mạnh. Tiếng chuông vang lên, mọi người bắt đầu hành động theo đúng trật tự. Thế nhưng hai người có nhiều cơ bắp nhất loay hoay mãi vẫn không thể nhấc được dương gỗ nặng nhất. Sau đó anh chàng cầm búa này chủ động nhận nhiệm vụ phá dương. Mặc dù có chút chuyện ngoài ý muốn xảy ra, nhưng khi bỏ hết đồ lên tàu, thời gian họ sử dụng nhanh hơn nhóm trước gần nửa phút. Trước khi bắt đầu kéo tàu, anh chồng Jime chu đáo bảo vợ đứng sau lưng mình. Sau đó cả nhóm dùng sức kéo chiếc thuyền. Sau khi thử vài lần mà chiếc thuyền vẫn không động đậy, mọi người cũng phát hiện ra vấn đề nằm ở đâu. Khác với nhóm trước, nhóm này quyết định tất cả mọi người đứng đằng trước kéo tàu. Dựa vào ưu thế về sức mạnh, con thuyền đã bị kéo đi, nhưng thời gian của họ lại chậm hơn nhóm trước đó. Hơn nữa trong quá trình kéo thuyền sau này về tiết tấu và tốc độ cũng thua xa nhóm trước. Khi thuyền đến trước dốc, họ đã thua nhóm trước hơn 3 phút. Lúc lên dốc mọi người cố hết sức mình, con thuyền dần di chuyển. Đến phút thứ 15 mọi người sức lực cạn kiệt nhưng dây thừng và móc sắt vẫn cách nhau một đoạn nữa. Mà lúc này cho dù có dùng sức thế nào con thuyền vẫn không xê dịch. Thậm chí mọi người bắt đầu nghi ngờ cái dòng dọc này còn dùng được nữa không. Đội này có 4 cô gái cộng thêm một tuyển thủ đang bị thương ở chân. Ngoài ra còn có 5 anh chàng với vẻ ngoài gầy yếu. Đội ngũ 10 người này mới đầu đã không nhận được sự kỳ vọng. Liệu bọn họ có thể sáng tạo nên kỳ tích? Liệu bọn họ có thể đẩy chiếc thuyền nặng gần 2 tấn nhanh chóng đến địa điểm đã định hay không? Tiếng còi vang lên. Do người bị thương không thể nào chạy được, thế nên anh sinh viên thể dục nhanh chóng cầm bùa sắt đưa cho anh chàng bị thương để đập vỡ dương ra lấy thùng gỗ bên trong. Còn những người khác phụ trách vận chuyển dương gỗ và cây gỗ. Cô nàng hot tiktoker thử bê thùng gỗ nhỏ nhất lên. Lúc này cô phát hiện nếu gắng gượng thì cô vẫn có thể bê được. Dường như cô đã nhìn thấy hy vọng. Sau khi bê thùng gỗ đặt lên thuyền, cô lại cùng với huấn luyện viên Jim khiêng thùng gỗ tiếp theo. Còn với thùng gỗ lớn nhất thì cho dù là 3 người đàn ông cùng nhau khiêng lên thuyền cũng không phải là chuyện dễ dàng. Mọi người tập trung làm nhiệm vụ được phân công một cách có trật tự cho đến khi tất cả các thùng gỗ được đưa hết lên thuyền. Thời gian mà họ sử dụng hết gần 3 phút, trở thành nhóm chậm nhất trong 3 nhóm. Sau đó mọi người chọn xong vị trí của mình chuẩn bị đẩy thuyền. Nhưng cho dù là đội có nhiều đàn ông cao to lực lưỡng nhất vẫn không thể nào thuận lợi đẩy con thuyền. Huống chi là nhóm bọn họ, nhóm có nhiều người có vóc dáng nhỏ bé nhất. Sau vài lần thử sức con thuyền vẫn không hề động đậy. Mọi người điều chỉnh lại tâm lý thay đổi lực đẩy. Mười mấy giây sau chiếc thuyền chậm chậm di chuyển, nhưng thời gian khiến con thuyền dịch chuyển vẫn chậm nhất trong 3 nhóm. 10 người hô khẩu hiệu cùng nhau dùng sức. Lúc này chiếc thuyền chậm chậm di chuyển lên trên cây gỗ. Sau khi nghỉ ngơi một lát, bọn họ lại tiếp tục dùng sức cho đến khi con thuyền hoàn toàn nằm trên những cây gỗ. Mọi người trong nhóm ngày càng ăn ý hơn nên tốc độ di chuyển của con thuyền cũng ngày càng nhanh hơn. Võ sĩ đứng ở đằng trước phụ trách chỉ huy mọi người dốc hết sức đẩy. Khi đến trước con dốc không ngờ bọn họ có thể vượt qua thành tích của đội đứng thứ 2. Lúc lên dốc bọn họ cũng khá thuận lợi. Sau khi kéo một lúc lại nghỉ ngơi. Hơn nữa rõ ràng nhóm này giỏi vật lý hơn. Họ không chỉ dựa vào sức để đẩy thuyền mà còn cùng nhau hợp sức kéo dây thừng. Mặc dù tốc độ tương đối chậm nhưng mọi người tuân theo khẩu hiệu đồng tâm hiệp lực. Cuối cùng cũng hoàn thành thử thách khó khăn này. Tay của cô nàng huấn luyện viên thậm chí còn bị trà sát đến mức nổi bọng nước. Cùng quay lại xem nhóm toàn là những thanh niên trai tráng cơ bụng 6 múi nhé. Anh chàng vận động viên Olympic choàng dây thừng vào eo mình cùng dùng sức kéo với đồng đội. Cuối cùng họ cũng hoàn thành thử thách. Thành viên của 3 nhóm tập hợp lại ở đại sảnh nghe công bố kết quả của vòng thi thứ 3. Những người chơi thấp thỏm chờ đợi kết quả. Nhóm dùng thời gian nhiều nhất sẽ bị loại. Nhóm đạt hạng nhất không phải nghi ngờ gì hết chính là đội có kinh nghiệm dày dặn cho Sung Hun dẫn đầu. Họ vừa có sức mạnh lại vừa có phương pháp nên thời gian cần dùng là 13 phút 34 giây. Thời gian hoàn thành nhiệm vụ của hai nhóm còn lại chỉ cách nhau 2 phút 20 giây. Chương trình công bố đội bị loại. Quả nhiên đội thứ 3 là đội của cô nàng Đô Vật và anh võ sĩ. Thời gian hoàn thành nhiệm vụ là 22 phút 15 giây.
Mặc dù bọn họ dựa vào sự ăn ý để hoàn thành nhiệm vụ bất khả thi nhưng vẫn không thoát khỏi vận mệnh phải dừng bước tại đây. Cô nàng đô vật Giang Eun Sik, cô nàng tiktoker xinh đẹp Sim Eudium, huấn luyện viên MIHO và anh chàng võ sĩ Kim Sang Guk đều bị loại. Giải thưởng 300 triệu cũng bị vỡ vụn theo những bức tượng thạch cao. Sau một hồi cảm thán, cả 10 người đứng trước mặt mọi người đập vỡ bức tượng thạch cao của mình. Trong phòng nghỉ ngơi, tâm tình của 20 người còn lại mỗi người một vẻ. Tiếng thông báo của nhóm sản xuất chương trình vang lên. Họ yêu cầu mọi người đến nơi tập trung để chuẩn bị cho cuộc chiến tiếp theo. Mà trong vòng 4 này, số người được bước tiếp vào vòng trong chỉ có 1/4, cũng có nghĩa là 5 người. Mà nội dung của vòng thứ tư là thi đấu giữa đại diện các nhóm bao gồm 5 trò chơi nhỏ. Mỗi nhóm phái ra một người thi đấu. Những thành viên trong các nhóm hiện tại chọn ra đại diện tham gia từng trò chơi nhỏ một. 4 người được các nhóm phái tham gia trò chơi nhỏ sẽ thi đấu với nhau. Người giành chiến thắng sẽ được vào vòng trong, còn những người thua cuộc sẽ bị loại. Chủ đề của 5 trò chơi nhỏ trong vòng 4 dựa trên thần thoại Hy Lạp, yêu cầu người chơi phải có tính kiên nhẫn cực cao. Trò chơi đầu tiên là sự trừng phạt của Atlas. Truyền thuyết kể rằng Atlas đã đưa ra lựa chọn sai lầm trong cuộc chiến giữa Titan và Olympian nên bị phán phải chống đỡ bầu trời mãi mãi. Những người tham gia trò chơi phải nâng một hòn đá khổng lồ cho đến khi chỉ còn lại người cuối cùng. Trò chơi thứ hai là ngọn lửa Prometheus. Truyền thuyết kể rằng Prometheus đã trộm lửa của các vị thần rồi giao cho con người. Những người tham gia trò chơi sẽ theo trình tự lần lượt vượt qua chướng ngại vật. Ai là người cuối cùng lấy được lửa sẽ giành chiến thắng. Trò chơi thứ ba là đôi cánh của Icarus. Truyền thuyết kể rằng Icarus và bố bị giam cầm. Bố đã dùng lông chim để tạo nên đôi cánh của Icarus. Khi lao ra bầu trời, Icarus càng bay càng cao, đôi cánh bị mặt trời thiêu đốt. Cuối cùng Icarus bị rơi xuống biển. Những người tham gia trò chơi phải không ngừng leo lên trên cao cho đến khi chỉ còn lại một người duy nhất. Trò chơi thứ tư là sự trừng phạt của Sisyphos. Nghe nói quốc vương Sisyphos thích đồ sắt bị rớt trừng phạt đẩy một hòn đá khổng lồ lên đỉnh núi. Kết quả vừa đẩy lên đến ngọn núi, hòn đá đã lăn xuống. Những người tham gia trò chơi bắt buộc phải đẩy hòn đá nặng 100 kg lên trên dốc, sau đó đẩy đi đẩy lại hết con dốc cho đến khi chỉ còn lại người cuối cùng mới thôi. Trò chơi cuối cùng là cái đuôi của Ouroboros, được lấy từ ký hiệu trong thần thoại. Nó mang theo hàm ý là tự mình ăn thịt mình. 4 người tham gia trò chơi sẽ chạy cùng lúc. Chỉ cần người phía sau chạm vào người phía trước thì người phía trước sẽ bị loại. Người duy nhất không bị người khác chạm vào người và có thể kiên trì đến cuối cùng sẽ giành chiến thắng. Tất cả các đội ngồi lại thảo luận xem nên lựa chọn như thế nào. Người khỏe nhất lựa chọn hình phạt của Sisyphos. Những người yếu hơn chọn 3 trò chơi còn lại. Đội trưởng Sun Ho hỏi người vợ Jime. Cô cảm thấy trò nào mình cũng không nắm chắc phần thắng. Cuối cùng cô quyết định chọn leo thừng, còn chồng cô chọn vác đá. Bên phía chú Sung Hun có chị gái đô vật chọn vác đá. Còn đội của vận động viên Olympic Sung Bin sau một hồi thảo luận không ai chọn vác đá cả. Cả nhóm chỉ đành oẳn tù xì để quyết định. Cuối cùng Sung Bin bị thua. Huấn luyện viên của đội tuyển quốc gia bộ môn trượt băng nằm sấp thấy vậy liền thay Sung Bin nhận nhiệm vụ này. Bởi vì hai người quen nhau. Hơn nữa anh cho rằng Sung Bin rất có thể sẽ trở thành quán quân cuộc thi này. Thế nên anh không hy vọng Sung Bin bị loại ở hạng mục này. Bắt đầu thi đấu, mọi người lần lượt vào khu vực thi đấu. Sau khi nhìn tất cả mọi thứ trước mặt, cả nhóm không nhịn được thốt lên thật đáng sợ. Mỗi một trò chơi đều không đơn giản như những gì họ nghĩ. Mọi người vừa háo hức vừa căng thẳng, thậm chí còn có thể cảm nhận được quá trình tham gia trò chơi sẽ mệt đến nhường nào. Tuyển thủ cổ vũ lẫn nhau. Trò chơi đầu tiên bắt đầu. Sự trừng phạt của Atlas cũng có nghĩa là phải nâng đá. Nếu như bỏ đá xuống hoặc ngồi xuống sẽ bị loại. Những người tham gia trò chơi bước vào. Những người tham gia gồm anh chồng Jime, chị gái boxing, huấn luyện viên Trượng Nghĩa và người bán xe từng tham gia thi cử tạ. Những người chơi khác không ngừng vỗ tay cho cả 4 người. Tiếng chuông vang lên. Chị gái đô vật nâng đá lên trước. Giải thi đấu ở Hàn thú vị đến nhường nào. Những người tham gia trò chơi phải vác một hòn đá nặng 100 kg và so xem ai có thể kiên trì lâu hơn. Jin Hee-young và huấn luyện viên dựa vào sức mạnh của mình nhẹ nhàng nhấc hòn đá lên. Ngược lại, anh chồng Jime và chị gái đô vật thử mấy lần vẫn không thể nhấc được hòn đá lên. Tất cả những người chơi đứng ngoài quan sát đều tỏ ra lo lắng. Hai người lại nâng đá lên nhưng vô tình bị va vào nhau. Chị gái đô vật bị mất đà lảo đảo ngã lăn ra đất. Tiếng của ban tổ chức chương trình truyền đến. Chị gái đô vật bị loại. Còn anh chồng Jime sau vài lần dùng sức cuối cùng cũng nhấc được tảng đá lên. Cả người anh không ngừng run rẩy, có vẻ như đang dự đoán anh không thể nào kiên trì được lâu. Chị gái đô vật mặc dù bị loại rồi nhưng vẫn rất kiên cường. Chị muốn chứng minh mình có thể nhấc được hòn đá lên. Thấy vậy, ông chú võ sĩ khuyên cô bỏ cuộc đừng để mình bị thương. Hai thí sinh còn lại đứng vững như đá cho đến khi tay của người chồng Jime bắt đầu run rẩy kịch liệt, mồ hôi ra nhiều gấp đôi. Vợ anh ở bên ngoài cũng tỏ vẻ lo lắng cho chồng, sợ tay chồng bị đá đè bị thương. Sau đó người chồng Jime quay người lại định thay đổi tư thế để giảm bớt sức nặng, nhưng từ vẻ mặt cau có của anh có thể thấy những cố gắng đó chẳng có ích gì. Thấy bộ dạng khó chịu của chồng, người vợ không nhịn được cắn chặt môi. Một hồi sau, anh chồng Jime đến giới hạn của mình và bỏ cuộc. Chỉ còn lại huấn luyện viên và Jin Hee-young cố gắng kiên trì. Từ biểu cảm của hai người có thể thấy họ cũng không thoải mái gì. Mọi người phát hiện tư thế của huấn luyện viên không còn vững như trước đây, mà từ khi bắt đầu thi đấu đến giờ đã 36 phút trôi qua rồi. Cả hai người đều biết rất rõ, chỉ cần xuất hiện một sai sót nhỏ đá sẽ rơi xuống đất. Nhưng đối với người bình thường mà nói, chỉ cần đứng giơ tay lên trời thôi rồi giữ nguyên như vậy hơn nửa tiếng đã khó lắm rồi. Lúc này Jin Hee-young hét lên một câu để cổ vũ bản thân. Còn ổn không? Còn tiếp tục được nữa không? Thời gian chậm chậm trôi qua.
Trò chơi đã trải qua 1 tiếng đồng hồ. Giống như chủ đề của trò chơi sự trừng phạt của Atlas, những người chơi khác cảm giác hai người kia thực sự đang chịu phạt. Đến phút thứ 90 trọng tâm của Jin Hyeong bắt đầu không vững, hòn đá lớn lăn trên lưng anh. May mà sau khi điều chỉnh lại dáng đứng anh lại tiếp tục có thể đứng yên. Đến khi được 2 tiếng đồng hồ cả hai người đều run rẩy mồ hôi chảy ròng ròng. Huấn luyện viên đã đến giới hạn liền bỏ cuộc. Thấy vậy Jin Hyeong hét lên 1 tiếng rồi ném hòn đá xuống. Anh đá một cái vào hòn đá như đang trút giận. 3 người bị loại ở trước mặt mọi người đập vỡ bức tượng thạch cao của mình. Trò chơi thứ 2 ngọn lửa của Prometheus, những người chơi bắt buộc phải vượt qua chướng ngại vật giành lấy đuốc lửa, theo thứ tự tiến hành lặp đi lặp lại. Cách thí sinh bước vào: người đàn ông ngoại quốc cao to quán quân thể hình vận động viên trượt tuyết và vũ công da đen. 4 người nằm dưới đất chuẩn bị. Tiếng chuông vang lên. 4 người đều muốn giành lấy ưu thế. Mặc dù chiều cao là ưu thế nhưng nó cũng là con dao hai lưỡi. Do chân quá dài nên lúc đáp đất một chân của anh chàng ngoại quốc vô tình mắc vào chướng ngại vật, sau đó bị trượt chân ngã. Lúc này anh chàng trượt tuyết đã dẫn trước. Vũ công da đen và quán quân thể hình đang bám theo sau. Sau khi 3 người lấy được lửa, anh chàng người ngoại quốc cao to đến sau. Ban tổ chức chương trình tuyên bố anh chàng ngoại quốc bị loại. Vòng thứ 2 bắt đầu. Với những kỹ năng từ lượt chơi trước vẫn là anh chàng trượt tuyết dẫn trước, mà trước khi bước vào trận đấu anh đã vạch rõ kế hoạch bước chân nào trước và đáp đất với tư thế như thế nào. Một lần nữa anh chàng trượt tuyết lại là người đầu tiên lấy được đuốc lửa. Vũ công da đen chạy theo sau. Quán quân thể hình thấy đuốc lửa sắp bị cướp mất cố hết sức lao người về đích nhưng cuối cùng vẫn bị loại. Vòng cuối cùng, tiếng chuông vang lên, hai người dốc hết sức mình chạy về phía trước. Những người chơi khác ở bên ngoài cũng phải bất ngờ với tốc độ của hai người họ. Đồng thời họ cũng cổ vũ cho cả hai. Anh chàng trượt tuyết vẫn tạm thời dẫn trước một chút. Lúc anh sắp lấy được đuốc lửa thì vũ công da đen đột nhiên chơi gian. Hai người đồng thời ngã ra đất. Xem ra anh chàng vũ công này không chỉ da đen mà trái tim cũng đen. Nhưng cho dù như vậy anh cũng không cướp được đuốc lửa. Anh không can tâm hét lên một tiếng. Anh chàng trượt tuyết đi về phía trước đốt cháy đốt lửa và giơ lên cho mọi người xem. Hành động này khiến vũ công da đen cảm thấy vô cùng tức giận. Trò chơi tiếp theo là đôi cánh của Icarus. Những người chơi phải leo lên một sợi dây thừng không ngừng tụt xuống. Nếu rơi xuống sẽ bị loại. Những người chơi tham gia vào trò chơi này gồm có nhân viên cứu hộ trên núi cao Min Cheon, đồng thời cũng là vận động viên leo băng. Đô vật vô cùng tự tin, người vợ Jime và cô nàng diễn viên đóng thế. Tiếng chuông vang lên, 4 người bắt đầu leo. Đô vật dẫn trước, sau đó là Min Cheon. Hai người phụ nữ rõ ràng có lực cánh tay yếu hơn. Sau khi đến một độ cao nhất định, dây thừng bắt đầu hạ xuống. Mọi người liên tục bò cho đến khi sợi dây dừng lại. Lúc dây thừng hạ xuống, họ lấy chân móc lấy sợi dây thừng để nghỉ ngơi một lát. Mà điều này cũng đòi hỏi sức mạnh của cánh tay và cả cơ thể phối hợp với nhau. Người chồng nhận ra vợ mình không kiên trì được nữa rồi. Sau khi kiên trì thêm được một khoảng thời gian ngắn, quả nhiên cô đã tụt xuống. Người vợ Jime Song Arium bị loại. Một bên khác Min Cheon là người có kinh nghiệm dày dặn. Anh nhẹ nhàng ổn định cơ thể mình. Anh liên tục đổi tay để giảm bớt áp lực. Cô nàng diễn viên đóng thế thấy vậy thầm nghĩ đối thủ của mình quá ngốc. Những người khác không ngừng cổ vũ cho cô. Nhưng đến cuối cùng khi cánh tay của cô không còn sức nữa, cô tuột theo sợi dây thừng đáp đất. Cô không can tâm hét lên một tiếng. Những người chơi khác cười khích lệ cô. Diễn viên đóng thế Kim Gia Jong bị loại. Lúc này mới bắt đầu cuộc chiến của hai kẻ mạnh. Hai người thoải mái cố định cơ thể mình trên không trung. Nhưng anh chàng đô vật không giỏi dùng chân, còn Min Cheon nhìn có vẻ như vô cùng nhẹ nhàng. Anh dùng hết sức mình để cố định cơ thể. Cuối cùng không ngoài dự đoán, anh đã giành chiến thắng. Min Cheon còn nói anh có thể treo người thế này hơn 1 tiếng. Trò chơi thứ tư là đuôi của Ouroboros. Những người tham gia trò chơi bắt buộc phải chạm vào người của người đằng trước để loại đối phương. Lúc này tất cả những người chơi bước vào. Vũ công tham gia chương trình hẹn hò. Anh chàng Jime từng làm vận động viên trượt tuyết, một anh chàng nào đó không quan trọng, và một vận động viên trượt băng. Tiếng chuông vang lên, 4 người lập tức chạy. Vận động viên trượt băng tăng tốc trước vì muốn khiến đối phương cạn sức. Anh muốn dùng chiêu này để đánh vào tâm lý đối thủ. Do vũ công trong vòng đấu trước đó bị thương ở xương sườn nên chỉ đành vừa chạy vừa lấy tay đỡ vết thương. Những tuyển thủ bên ngoài khuyên anh đừng gắng gượng quá. Khoảng cách của hai người cũng ngày càng gần. Không ai dự đoán vũ công bị loại. Đến vòng thứ 13 cả 3 người đều lộ rõ về mệt mỏi. Thấy khoảng cách của đối phương với mình ngày càng gần, vận động viên trượt băng bỏ cuộc ngã lăn ra đất thở hổn hển. Vòng thứ 21 khoảng cách giữa hai người ngày càng gần. Nhìn là biết sắp có thể phân định được thắng thua. Anh chàng Jime gắng hết sức xông lên, cuối cùng giành được chiến thắng. Trò chơi cuối cùng là sự trừng phạt của Sisyphos. Sau khi người chơi bước vào trò chơi mới thấy mức độ dốc của con dốc này lớn hơn những gì họ nghĩ nhiều, chiều dài của con dốc cũng xa hơn. 4 người chơi hạng nặng đến vạch xuất phát. Những người này bao gồm ông chú Sung Hun Sung Bin, quán quân thể hình và vận động viên đua xe đạp. Trong vòng 40 giây đẩy đá lên trên con dốc, lần đầu tiên khá nhẹ nhàng. Sau khi nghỉ 10 giây bắt đầu đến lượt thứ 2, chú Sung Hun điều chỉnh hơi thở, khống chế tốc độ. Mọi người cũng đều hiểu phải thi xem ai kiên trì hơn nên nhất định không được quá vội vàng. Dù sao họ cũng phải đối mặt với hòn đá nặng 100 kg. Đến lượt thứ 6 cả 4 người đã lộ rõ vẻ mệt mỏi. Những thí sinh quan sát bên ngoài vỗ tay cổ vũ cho cả 4 người. Đến lượt thứ 8 ai cũng thở hổn hển. Khi hòn đá lăn xuống dốc, Sung Bin cởi áo ra để lộ thân hình gợi cảm. Sau lượt thứ 9 Sung Hun cũng cởi áo ra liều một phen. Mọi người bên ngoài gào thét cổ vũ cho Sung Hun. Mà 4 người lúc này đã không ai nói chuyện nữa. Họ cố gắng giữ lại chút thể lực cuối cùng. Xem ra lấy được giải thưởng 300 triệu cũng không phải chuyện dễ dàng gì.
Trong lúc thi đấu hình như anh chàng thể hình bị trẹo chân. Sau khi chật vật đẩy xong 2 lượt nữa anh bắt đầu thở hổn hển. Dựa vào nghị lực phi thường của mình anh lại đẩy hòn đá lên dốc tiếp. Mà lúc này thời gian nghỉ ngơi đã kết thúc, anh phải nhanh chóng bắt đầu lượt tiếp theo. Nhưng thể lực đã cạn kiệt, anh không thể nào tiếp tục tham gia lượt đấu tiếp theo. Anh hét lên một tiếng, những người bên ngoài không ngừng cổ vũ cho anh, nhưng hiệu quả không nhiều cho lắm. Anh gắng gượng đẩy thêm 2 bước nữa rồi không còn chút sức lực nào. Thời gian kết thúc anh chàng thể hình bị loại. 3 người còn lại mồ hôi chảy như tắm. Lúc này không những phải thi đấu về độ dai sức mà còn phải thi đấu về cả tâm lý. Không thể để đối thủ phát hiện ra mình đã mệt. Mọi người khống chế nhịp thở của mình. Ông chú Sung Hun dần bị tụt lại phía sau. Cuối cùng sau khi kiên trì đẩy thêm 2 lần dốc nữa ông bắt đầu kiệt sức. Thấy đối thủ ở đằng xa ông không can tâm dùng chút sức lực cuối cùng của mình đẩy đá lên đỉnh dốc. Nhưng ông không còn đủ thời gian để hòn đá lăn xuống nữa, cuối cùng bị loại. Sau khi nghỉ giây lát ông cúi đầu cảm ơn những người đã cổ vũ mình. Và cuối cùng người giành chiến thắng sẽ là Sung Bin hoặc vận động viên đua xe đạp. Cuối cùng cũng đến tập cuối của thể chất 100. Phần thưởng 300 triệu sẽ thuộc về ai? Trong cuộc thi đẩy hòn đá nặng 100 kg, anh chàng quán quân Olympic Sung Bin và tuyển thủ từng tham gia giải đua xe đạp trong Olympic Bắc Kinh quyết đấu với nhau. Hai người dựa vào sự kiên trì hoàn thành hết lượt này đến lượt khác, cho đến khi Sung Bin nhìn hòn đá lăn xuống liền nằm bệt xuống đất thở hổn hển. Lúc này anh đã không còn chút sức nào nữa. Trò chơi đáng chớt này ghét thật. Ông chú Sung Hun và những tuyển thủ mạnh khác lần lượt bị loại. 5 người cuối cùng tham gia vào chung kết là lực sĩ kinh doanh xe Jin Hyeong, anh chàng Jime Park Jin Jong, nhân viên cứu hộ trên cao Min Cheon, vận động viên trượt băng Woo Jin Jong và vận động viên đua xe đạp He Min. 5 người sẽ thi đấu với nhau xem ai là người giành chiến thắng cuối cùng, giành được phần thưởng 300 triệu. Trước đó chương trình chuẩn bị cho mọi người bữa ăn tối cuối cùng. Những người chơi ăn một miếng thật lớn hưởng thụ sự hạnh phúc trong chốc lát. Sau khi nghỉ ngơi xong, quy tắc của trò chơi cuối cùng cũng được công bố. Vòng chung kết do 4 trò chơi nhỏ tạo thành. Mọi người sẽ bắt đầu với đội hình ngũ giác liên tục thi đấu cho đến khi còn một người cuối cùng. Trò chơi đầu tiên là kéo con 5 người. Tất cả người chơi bị buộc vào một cái dây để tiến hành thi đấu. Ai có thể lấy được chiếc chìa khóa để ở trước mặt mở khóa trên người mình ra sẽ được đi tiếp. Người cuối cùng sẽ bị loại. Bắt đầu trận đấu, các thí sinh lập tức phát lực. 2 người có thể hình lớn hơn là Jin Hyeong và He Min nhanh chóng kéo mọi người lệch sang phía họ. Bọn họ nhất định phải lấy được chìa khóa trước. 3 người còn lại muốn kéo dây thừng về phía mình nhưng có vẻ khá tốn sức. He Min là người đầu tiên mở được khóa, sau đó là Jin Hyeong. 2 người dựa vào sức mạnh hơn người thành công bước tiếp. Sau đó là vận động viên trượt băng Woo Jin Jong thành công mở khóa. Lúc chỉ còn 2 người, anh chàng Park Jin Jong lấy được chìa khóa trước. Nhưng vào lúc anh mở khóa thì Min Cheon dùng sức kéo anh đi và lấy được chìa khóa. 2 người bắt đầu thi xem ai mở khóa nhanh hơn. Không ngờ cả hai dường như mở được khóa cùng lúc. Những người bên ngoài trường quay thấy vậy vô cùng kinh ngạc. Xem lại hình quay chậm ta thấy Park Jin Jong nhanh hơn đối phương 1 giây. Min Cheon bị loại. Anh không cam tâm hét lên một tiếng rồi đập vỡ tượng của mình. Trò chơi thứ hai là lật hình vuông. Người chơi phải nhanh chóng lật những hình vuông dưới nền. Trò chơi này thử thách sự nhanh nhẹn và sức mạnh của người chơi. Trò chơi được tiến hành theo nhóm 2 đấu 2. Trong 5 phút lật những tấm hình màu đen trắng. Cuối cùng tấm hình màu của đội nào nhiều hơn thì đội đó giành chiến thắng. Tất cả thành viên trong nhóm được đi tiếp. Đội nào thua sẽ bắt đầu thi đấu cá nhân. Quyền lựa chọn đồng đội đầu tiên được giao cho người giành chiến thắng trong cuộc thi trước đó He Min. Hai nhóm bàn kế sách trước. Bắt đầu trận đấu, 4 người tranh nhau lật những tấm hình vuông. Ngay cả những người xem bên ngoài cũng bất ngờ với sức mạnh của họ. Mới đầu tất cả mọi người vẫn thuận lợi, cho đến 3 phút cuối cùng những người chơi vẫn thể hiện vô cùng xuất sắc. He Min dẫm lên tấm hình vuông không cho đối thủ lật lại, sau đó cầm tấm gỗ đến bên cạnh. Không hổ danh là người có sức có mưu. Khi còn 2 phút cuối cùng, Jin Hyeong vừa thở dốc vừa hết sức lật miếng gỗ. Đối thủ bám sau đuôi anh đem những miếng gỗ anh vừa lật mà lật lại. Tiếng đồng hồ đếm ngược vang lên, trận đấu kết thúc. Nhóm sản xuất chương trình công bố kết quả. Nhóm của He Min có 37 miếng, còn nhóm của Jin Hyeong có 29 miếng. Cũng do đó mà Jin Hyeong phải bắt đầu lượt đấu thứ hai với Woo Jin Jong trong vòng 3 phút để tranh giành vé đi tiếp. Nhưng đối với Jin Hyeong mà nói việc này quá tốn sức. Anh chỉ đành vừa thi đấu vừa mê hoặc bản thân, 3 phút trôi qua nhanh thôi mà. Sự chênh lệch số lượng miếng gỗ tăng lên rõ rệt. Tiếng thở hổn hển khiến những người ngồi xem bên ngoài cảm thán chương trình này quá tàn nhẫn. Tiếng chuông vang lên, Jin Hyeong ngã lăn ra đất. Kết quả trận đấu cũng không cần phải nói nhiều nữa. Jin Hyeong đập vỡ bức tượng, dừng bước tại đây. Trò chơi thứ 3 là chạy hình tam giác để thử thách sức bền. Khi tiếng còi vang lên, cả đám nhanh chóng chạy đến góc bên kia hình tam giác rồi chạy ngược lại. Nhất định phải chạy về chỗ trước khi tiếng còi tiếp theo vang lên. Nếu không về kịp sẽ bị loại. 3 thí sinh thay đổi vị trí. Giai đoạn đầu tiên thời gian giới hạn trong vòng 12 giây. 3 người nhẹ nhàng chạy đến đầu bên kia. Sau khi nhấn nút xong lại chạy quay về. Lần thứ 2 bắt đầu vẫn hoàn thành rất thoải mái. Trong lúc 3 người điều chỉnh nhịp thở, họ phát hiện ra 12 giây ngắn ngủi hơn họ nghĩ rất nhiều. Tới lượt thứ 12 thời gian giảm xuống còn 10 giây. Đối với 3 người mà nói việc này cũng khá nhẹ nhàng nên không xuất hiện chuyện thở gấp. Đến lần thứ 29 thời gian giảm xuống còn 9 giây. Các thí sinh cố gắng không quan tâm đến đối thủ nữa mà tự điều chỉnh tiết đấu của mình. Cho đến khi thời gian giảm xuống còn 8 giây, lúc chạy không còn có thể nghỉ ngơi được nữa. Họ phải lập tức chạy qua chạy lại 2 đỉnh của tam giác. 3 người bị dần mất sức. Đến vòng thứ 86, anh chàng Park Jin Jong kiệt sức quỳ xuống đất không thể nào di chuyển được nữa. Kết thúc trận đấu,
Sau khi Park Jin Young tức giận liên tục chửi thề sau khi bị loại liền đập vỡ bức tượng, trận đấu chung kết đã đến. Woo Jin Young đối đầu với Haemin. Nội dung thi đấu là kéo co vô hạn. Cả hai không ngừng kéo sợi dây thừng vừa dài vừa nặng. Người cầm được đầu dây kia của sợi dây sẽ giành chiến thắng. Người giành chiến thắng sẽ được đích thân đập vỡ bức tượng của đối phương. Bắt đầu trận đấu cả hai người bắt đầu dùng sức. Về tốc độ Haemin nhỉnh hơn Woo Jin Young một chút. Woo Jin Young có vẻ như đang khống chế tiết tấu không nhanh không chậm. Hai người giống như dã thú không cho phép bản thân mình bị loại vào lúc này. Haemin cặm cụi kéo dây thừng không biết mệt mỏi, còn Woo Jin Young nghỉ ngơi một lát. Sau khi kéo thêm một đoạn nữa, hai người ăn ý cùng nhau dừng lại để nghỉ ngơi. Khán giả bên ngoài nhìn dây thừng trên vòng xoay cảm thán không biết đến đời nào mới kết thúc. Quả nhiên là kéo co vô hạn. Mà lúc này hai tay Haemin đã không còn sức nữa. Anh vất vả dùng hết sức trên người mình để kéo dây thừng. Ngược lại bên phía Woo Jin Young, anh dùng chiến thuật đổ người về phía sau, dùng sức nặng của mình để kéo dây thừng, nhưng mãi vẫn không thấy đầu dây bên kia của dây thừng đâu. Hai người chơi thắc mắc không biết chương trình quấn bao nhiêu dây vào đó. Dưới sự hối thúc bởi khao khát giành chiến thắng, hai người lại tiếp tục kéo dây. Hành động của đối thủ chính là động lực của mình. Thời gian dần trôi, Jin Young nhắm mắt lại không nhìn đối thủ và dây thừng nữa, dường như anh đang kéo trong vô thức. Khán giả bên ngoài liên tục hò reo cổ vũ cho cả hai. Nhận được sự khích lệ, Haemin lại tiếp tục đứng lên. Cuối cùng dây thừng trên vòng xoay cũng sắp hết. Hai người không dám nghỉ ngơi quá lâu, gắng hết sức thi đấu. Cuối cùng cũng phân định được thắng thua. Kết quả khiến nhiều người phải bất ngờ. Woo Jin Young là người nắm được đầu dây bên kia của dây thừng trước, cầm sợi dây thừng đại biểu cho 300 triệu hét lên một tiếng. Anh ngã xuống đất như vừa mới trút được tất cả gánh nặng. Sau khi ban sản xuất chương trình công bố kết quả, Woo Jin Young cầm búa đập vỡ bức tượng của Haemin. Chương trình thể chất 100 mùa 1 đến đây là hết, mà chương trình vẫn đang tiếp tục đi tìm những người có thể chất hoàn hảo tiếp theo. Câu hỏi của kỳ này, các bạn có thấy thuyết phục với kết quả của chương trình không? Nếu không thì các bạn thấy ấn tượng với thí sinh nào nhất? Hãy cho bọn mình biết câu trả lời ở dưới phần bình luận nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.